Lại là món cũ. Chán quá đi. Đã có ngày đây món diệu kỳ. Súp phô mai combo cười mới. Biến tấu món nhẹ trong tích tắc. Chỉ nặng và xoay chẳng khó gì. Món nhẹ không còn nhàm chán nữa. Món mới ngon tuyệt, thích quá đi. Biến tấu món nhẹ ngon khó cưỡng.